Mến chào các bạn và các anh chị. Trong video ngày hôm nay, Tiên Xanh sẽ chia sẻ đến bạn những kẻ tham gia và tạo lập cuộc chơi. Làm thế nào để chúng ta có một tài sản có thể tăng giá hàng chục lần? Đó là câu hỏi thứ nhất. Làm thế nào để ta nhận diện được một tài sản có thể tăng giá được hàng chục lần? Và tại sao tài sản đó lại có thể tăng giá đến hàng chục lần? Thì trong video ngày hôm nay thì Xanh sẽ trình bày trong khoảng 15 phút thôi. Bởi vì Xanh đang ở một nơi có chất lượng âm thanh nó không tốt lắm, nên Xanh sẽ cố gắng là nói to, rõ và chậm. Và Xanh cũng sẽ nói ngắn gọn để anh chị có thể nắm bắt được các ý. Đôi lúc trong cuộc sống ta sẽ gặp những loại tài sản, cổ phiếu, đất đai nó có thể tăng giá đến hàng chục lần. Nhưng làm thế nào để ta biết nó tăng đến hàng chục lần và cách làm thế nào để nó tăng đến hàng chục lần? Đó là câu hỏi mà trước nay nhiều người vẫn thắc mắc. Và trong ví dụ ngày hôm nay thì Xanh sẽ lấy cho bạn hai ví dụ. Ví dụ thứ nhất là một cổ phiếu. Bạn thấy cổ phiếu của VinFast khi được lên và được niêm yết trên sàn chứng khoán Mỹ Nasdaq thì nó đã tăng và nó dựng cầu không khác gì trong những lĩnh vực đầu tư mạo hiểm như là coin chẳng hạn, thì nó tăng giá hàng chục lần. Và bạn có thể thấy là nếu mà chúng ta đầu tư vào những cái mảng rủi ro nhưng được rất nhiều người trẻ quan tâm như lĩnh vực coin, thì chúng ta cũng có thể tìm thấy những cái đồng coin tăng giá đến hàng chục lần. Và ở đây thì Xanh không phải là chia sẻ kèo mà là chia sẻ cái tư duy, phương pháp và chiến lược của các cá mập, những kẻ đi săn và tạo lập trò chơi. Vậy thì làm thế nào để họ có thể tạo ra một cái tài sản tăng giá hàng chục lần, thì mình sẽ chia sẻ cho bạn cái quy trình lần lượt ha. Rồi bây giờ thì Xanh sẽ hướng dẫn cho các bạn ha, là trong cái lĩnh vực của chúng ta, ví dụ lĩnh vực forex chúng ta gọi là lĩnh vực giao dịch, đúng không? Thì nó có 4 thành phần. Thứ nhất là cá mập, họ là người tạo lập trò chơi, tạo thanh khoản để chúng ta chơi. Thứ hai là người mua, thứ ba là người bán và thứ tư là người đứng ngoài. Thì người mua, bán, đứng ngoài được gom lại và gọi đó là đám đông. Và thành phần để cân lại đám đông chính là các cá mập. Cá mập ở đây ta hiểu là sàn, các sàn giao dịch và các sàn cung cấp thanh khoản. Hãy nhớ đầy đủ về khái niệm. Đôi lúc các bạn nghĩ là các sàn giao dịch thì chưa đủ, mà chúng ta phải hiểu là các sàn cung cấp thanh khoản nữa. Đứng sau các sàn thanh khoản là các tổ chức và các ngân hàng, được chưa? Và đứng sau các tổ chức và ngân hàng là có sự giật dai và hỗ trợ từ chính phủ. Rồi bây giờ Xanh sẽ quay trở lại, khi ta hiểu về giao dịch thì ta cũng sẽ hiểu là đầu tư nữa. Vậy thì trong đầu tư nó có cái gì, có những thành phần nào chơi, thì Xanh xin phép là mô tả cho các bạn như sau. Hãy hình dung ở thị trường chứng khoán Việt Nam mình, bởi vì Xanh cố gắng là tìm một cái ví dụ thật dễ hiểu. Nhiều khi Xanh nói chứng khoán quốc tế thì nhiều anh chị chưa có cơ hội để tiếp cận, thì đâu mình nói chứng khoán Việt Nam ha. Thì ta hiểu rằng là trong chứng khoán, trong cổ phiếu thì có cái người chủ của cổ phiếu đó, như là công ty A, công ty B, thì ta gọi đó là nhà tạo lập, bởi vì họ tạo ra cổ phiếu, đúng không? Tạo ra công ty đó để niêm yết cái cổ phiếu lên sàn, thì ta gọi cái người chủ là người tạo lập. Tiếp theo ta gọi những cái tổ chức kinh doanh những cái cổ phiếu đó là chúng ta gọi là sàn, được chưa nào? Rồi các cái tổ chức nhỏ lẻ khác thì đó là những người đầu tư, ta xếp họ vào dạng đầu tư, bởi vì các tổ chức mà họ mua cổ phiếu nhiều thì họ cũng là dạng đầu tư. Tiếp theo nữa là các trader, bởi vì trader thì họ chỉ theo kiểu là mua bán phái sinh, họ sử dụng đòn bẩy. Vậy thì chúng ta sẽ gom lại thành 4 nhóm trong đầu tư nha. Bây giờ Xanh nói về khái niệm đầu tư này là 4 nhóm. Một là nhà đầu tư, hai là đối tượng trader lướt sóng, ba là đối tượng nhà tạo lập, 4 là các sàn, các tổ chức thanh khoản cung cấp thanh khoản và đảm bảo rằng là các cổ phiếu đó sẽ được hoạt động một cách trơn tru. Thì bây giờ Xanh xin phép là mô tả trước cho các bạn hiểu, như là cổ phiếu của VinFast. Cổ phiếu của VinFast thì khi nó lên trên sàn Nasdaq bạn biết đó, nó tạo ra một cái cơn sốt ở năm 2023 2024, khi mà nó tăng và nó dựng cầu lên, từ cái mức giá đâu đó chỉ có vài đô và nó tăng lên đến là cả trăm đô. Thì nó tăng lên với mức tăng như vậy thì người ta ngạc nhiên là tại sao một cổ phiếu Việt Nam, một cái hãng mà ở trên thế giới thì mọi người không biết nó là ai, nhưng mà khi nó lên sàn một phát nó tăng lên gần cả chục lần, thì bí mật của nó là gì? Đó, thì khi các bạn hiểu được bí mật này, các bạn cũng sẽ hiểu là tại sao trên những cái lĩnh vực đầu tư mạo hiểm như là lĩnh vực coin, đặc biệt là lĩnh vực coin thì rất là nhiều người đầu tư mạo hiểm, thì nó cũng có những cái đồng coin tăng hàng chục, hàng trăm lần. Nhưng những đồng coin đó các bạn biết rồi, một đồng coin tăng giá từ từ thì không có gì, nhưng anh chị biết những cái đồng mà theo cái thiên hướng là những cái đồng coin meme, ta gọi là meme, tức là nó không có giá trị về
nền tảng gì cả, mà nó chỉ đơn giản là có cộng đồng lớn và những người đó đam mê về một cái gì đó và họ tạo ra một cái thứ giải trí với nhau, như là cái đồng Dogecoin, đồng Shiba hay là những đồng Floki vân vân. Thì rất là nhiều cái đồng meme như vậy, và ở gần đây nhất chúng ta có một cái đồng meme nó cũng làm mưa làm gió trong năm 2024, đó là cái đồng Pepe này. Thì Xanh ở đây không phải là nói về coin để cổ suý các bạn mua, mà để ta hiểu là tại sao nó tăng, rồi ai làm nó tăng, rồi nó tăng như thế nào. Thì ta cứ hiểu cấu trúc như này, là với một đồng coin khi lên sàn thì ta sẽ có bốn nhóm tham gia vào sao xé mình chia sẻ với bạn này, nó giống như những người đầu tư vậy. Một là thành phần nhà tạo lập, là người tạo ra đồng coin đó. Thành phần thứ hai là các sàn, ví dụ khi nó lên sàn Binance, lên sàn Bybit, MAC, rất là nhiều sàn để thì ta gom lại sàn. Thành phần thứ ba đó là các trader. Thành phần thứ tư đó là các holder. Đây, thì ta hiểu về coin thì nó có 4 nhóm như vậy giống như một cái bàn vậy. Nếu các bạn chỉ nhìn vào cái mặt bàn thôi thì các bạn sẽ ăn được rất là nhiều bánh vẽ, ví dụ như là nó sẽ phát triển cộng đồng như thế này, nó sẽ có cái dự án như kia, thì đó chính là cái mặt bàn, là cái bánh vẽ. Nhưng cái trụ cột để cái bàn có thể đứng vững và không lung lay thì ta phải hiểu rằng nó có 4 cái chân. Thì 4 cái chân này là nhà tạo lập, là sàn, là các holder và cả các trader. Thì để một cái đồng coin nó có thể tăng giá hàng chục lần thì làm cách nào và cách chơi như nào, thì ta sẽ hình dung nếu một miếng bánh thì nó tròn chỉnh là 100%, đúng không? Thì khi nó vừa được tạo ra thì nhà tạo lập có phải là chiếm 100% không? Sau khi đó ta nghe là tao có dự án này và tao chuẩn bị lên sàn Binance đi, ví dụ tao chuẩn bị lên sàn Binance, thì khi bạn lên sàn Binance thì bạn phải trả cho Binance có khoản tiền hoặc một khoản coin gọi là cái phí, và bạn phải chuyển cái lượng coin bạn mong muốn sẽ bán ở thị trường lên sàn. Thì vậy thì có phải lúc này 100% coin mà nhà tạo lập nắm giữ họ phải chuyển lên sàn, đúng không? Và phải trả cho sàn nữa, thì nó sẽ không còn là 100% nữa, lúc này nó giảm xuống còn 50. Thì ở đây Xanh tính một cái bài toán là phổ thông nha, một bài toán phổ thông để giúp bạn dễ hình dung, chứ nó không có là chính xác 100%, nhưng nó là một bài toán dễ hình dung và độ chính xác cao. Độ chính xác cao đây là trên 8% là nó đúng trên thực tế. Rồi thì các bạn hình dung này, lúc này 50% sẽ được chuyển lên sàn, vậy thì sàn sẽ nắm giữ 50% lượng coin và các nhà tạo lập sẽ nắm giữ 50% lượng coin. Rồi anh chị hình dung chưa? Vậy quá trình chuyển này chính là quá trình mà listing, người ta gọi là listing, tức là chuẩn bị lên sàn, chuẩn bị đưa lên sàn thì chúng ta gọi là list lên sàn. Thì giai đoạn này người ta gọi là list. Sau đó sàn có cái thông tin là cái dự án này sẽ lên sàn và đã nhận đầy đủ cái lượng coin từ chủ dự án, thì sàn nó sẽ mở ra các đợt bán trước, ta gọi là pre-sale, qua những hình thức như là launchpad hoặc là staking vân vân, tức là rất là nhiều hình thức để cho chúng ta có thể bán trước, farm trước vân vân. Để có được những cái đồng coin đó thì chúng ta phải bỏ ra một cái lượng tiền. Đấy, thì các bạn hình dung như tiếng Xanh đi, Xanh muốn có cái đồng coin đó trên sàn, mà bây giờ trên sàn thì chưa bán, thì mình muốn có thì mình phải đi farm. Muốn farm thì mình phải bỏ tiền mặt vào để farm, hoặc là phải có cái đồng BNB hoặc những đồng coin nào mà sàn yêu cầu. Thì rất là nhiều cái chiêu trò khác nhau của sàn để mà họ tìm cách họ bán trước một ít. Thì khi mà họ bán trước như vậy thì sẽ có một số thành phần ta gọi là holder. Tại sao gọi là holder? Bởi vì những người có coin nhận được từ cái việc là mua trước này, hoặc qua staking này, hoặc qua các cái chương trình khuyến mãi phần thưởng này, thì họ chưa hề được bán ra, bởi vì sàn đã niêm yết đâu mà bán. Họ chỉ có coin và nắm giữ thì họ là holder chứ nữa. Thứ hai là họ không được sử dụng đòn bẩy và không được cho vay đòn bẩy, nên ta vẫn gọi họ là holder. Đến khi nào mà coin lên sàn thì đã có một số người họ đặt tiền và họ mua, thì họ cũng sẽ mua được ở những mức giá thấp, đúng không? Rồi họ đã được nhận qua các chương trình sự kiện phần thưởng vân vân thì họ cũng có được ít. Thì lúc này tổng cái lượng coin nó sẽ theo cấu trúc như sau, là khi đã lên sàn qua các hình thức launchpad, listing vân vân, đã chuyển coin cho đám đông rồi, thì lúc này chỉ có holder là được có mà thôi. Holder là có. Tại sao lại trader không có? Thứ nhất là sàn không hề mở ra cái hình thức để cho các nhà giao dịch vào để mà trade và vay margin. Sàn chưa có mở, chỉ cho duy nhất là mua bán spot thôi. Chính vì mua bán spot nên nó chỉ có duy nhất thành phần là holder. Vậy cấu trúc ở giai đoạn tiếp theo này ta gọi là giai đoạn 3 ha. Giai đoạn 1 này mình hình dung cho bạn 1, 2, 3 nha. Giai đoạn 1 là sàn giai đoạn 1 là nhà tạo lập tạo ra một đồng coin, họ nắm giữ 100%. Giai đoạn 2 là giai đoạn listing, tức là được và chuẩn bị niêm yết lên sàn, thì lúc này nhà tạo lập 50%, sàn 50%. Giai đoạn 3 là giai đoạn chuẩn bị bán và bán trước cho các holder, thì lúc này cấu trúc
của nó sẽ là còn là 50% của nhà tạo lập, 25% của sàn và 25% dành cho các holder, các trader chưa tham gia vào. Khi được lên sàn một khoảng thời gian, ví dụ sau 1 ngày 2 ngày thì sàn bắt đầu mở ra future hoặc là mở ra margin, thì cho phép các trader có thể tham gia vào sử dụng tiền và vay đòn bẩy có mức đòn bẩy cao. Thì lúc này ta thấy cái đòn bẩy nhân 5, nhân 10, nhân 25 là chuyện thường xảy ra đó, với các cái đồng coin mà được niêm yết trên sàn khoảng là 2-3 ngày là sẽ được sàn mở cái đòn bẩy. Vậy thì lúc này các trader bắt đầu tham gia vào. Khi các trader tham gia vào thì họ sẽ sử dụng tiền của mình, đúng không? Sử dụng tiền để ký quỹ và vay mượn một cái lượng coin rồi phái sinh mua bán. Vậy lúc này ta sẽ thấy cấu trúc của giai đoạn bóng sẽ như sau. Sau khi lên sàn được một khoảng thời gian thì có phải rằng là nhà tạo lập là 50%, sàn không có đồng nào, sàn lúc này không có phần trăm nào cả vì sàn đã chia cho holder và cả trader. Đấy, vậy cấu trúc lúc này thì ai là người hưởng lợi? Người hưởng lợi chính là nhà tạo lập, bởi vì họ đã bán được 50% lượng coin của mình ra ngoài để họ nhận về một cái lượng tiền mặt. Đó là lợi ích của họ. Và sàn thì họ đã bán toàn bộ cái lượng hàng của họ cho những người tham gia vào, đó là holder và trader ở trên sàn. Vậy thì sàn cũng đã nhận được một lượng tiền mặt. Vậy ta thấy người mà có tiền lúc này, người chắc chắn có tiền và có tiền mặt thì sẽ là nhà tạo lập và sàn, được chưa? Còn hai anh này đang giữ hàng, lúc có tiền lúc có hàng, đảo qua đảo lại với nhau. Vậy thì ta lại nhận thấy một cái đặc thù là đa số 80-90% các đồng coin sau khi lên sàn được một khoảng thời gian bắt đầu giảm giá từ từ. 80% các đồng coin nó chỉ tăng giá được 1-2 ngày sau khi lên sàn thôi, còn rất là nhiều đồng coin đều rớt giá. Thì tại vì sao nó lại rớt? Bởi vì trong giai đoạn sau này thì ta thấy rằng là lúc này sàn họ có thể lựa chọn là đứng ngoài hoặc không tham gia. Các nhà tạo lập họ có thể chọn là thôi bây giờ mình bán hết rồi mình cầm tiền mình chạy, mình trốn, hoặc là mình đi ăn chơi hưởng thụ, mình không có làm nữa. Đó thì đó là những cái đồng coin scam, hoặc các sàn họ chỉ theo kiểu là niêm yết lên rất là nhiều đồng nhưng mà không có trách nhiệm với đồng đó. Thì anh chị thấy có rất là nhiều sàn ví dụ như là mình không kể tên đấy vì nó ảnh hưởng đến uy tín của sàn, nhưng ta biết là có rất là nhiều sàn họ niêm yết lên đến hàng nghìn đồng coin khác nhau và chỉ đơn giản là cho niêm yết thôi để ăn tiền rồi sau đó bỏ, chứ không có làm gì cái đồng coin đó cả. Nhưng cũng có những sàn họ có rất trách nhiệm và họ mong muốn sẽ đẩy cái đồng coin tăng giá, bởi vì họ cũng nhận được rất là nhiều coin và họ không muốn bán những đồng coin đó tất cả cho đám đông, họ muốn giữ ít để trong những đồng coin nó nhân 5, nhân 10, nhân 100 để họ có lại nhiều hơn. Thì mình xin phép lấy ví dụ như là mình đặt vị trí mình là chủ sàn thì ví dụ mình biết cái đồng coin A là cái đồng coin tiềm năng thì mình muốn giữ chứ mình không muốn bán, đúng không? Đây thì câu chuyện là mình biết nó tiềm năng, bây giờ câu hỏi là làm thế nào để mà nó tăng giá đến hàng chục lần để mình nhận được nhiều cái lợi ích. Thì nếu mà mình thấy nó tiềm năng, mình thấy cái dự án nó tiềm năng thì bây giờ mình muốn làm nó tăng giá hàng chục lần thì mình phải là người nắm nhiều coin nhất. Bởi vì sao? Thứ nhất, khi bạn nắm nhiều coin nhất có phải bạn sẽ là người quyết định đồng coin nó tăng giá nhiều hay ít, đúng không? Đúng không nào? Giống như bạn là chủ của một công ty, chủ của đồng coin thì bạn phải nắm nhiều nhất. Đây thì bạn có quyền sinh sát, có quyền quyết định được. Đó. Thứ hai là khi mà cái đồng coin nó tăng giá hàng chục lần thì bạn là người hưởng lợi nhiều nhất, bởi vì coin là bạn nắm mà, bạn nắm nhiều nhất thì bạn hưởng lợi nhiều nhất. Vậy thì bắt buộc bạn phải có lượng coin rất là lớn, bạn phải chiếm được 75% tổng lượng hàng trên thị trường. Vậy lúc này bạn sẽ chơi vào giai đoạn 5. Giai đoạn 5 là gì? Thị trường bắt đầu đau và giảm giá. Khi này các trader thua lỗ, họ bắt đầu là bán hết lượng hàng. Trader thua lỗ nó sẽ giảm từ từ và giảm rất lâu dài, trader bắt buộc thua lỗ thôi. Bạn không thua lỗ kiểu này bạn cũng sẽ bị cắt tiền phí, nó bào cho thua lỗ và phải cắt lại. Đấy. Rồi ta hiểu là các trader là người cắt đầu tiên, sau đến các holder. Vì với khoảng thời gian quá lâu, quá dài và hầu như là họ chuyển sang giai đoạn chán nản tuyệt vọng vì thị trường đi ngang đi xoay quay hoặc giảm sâu quá là họ cắt hết. Vậy thì lúc này khi chúng ta cắt thì ta hình dung là holder và trader cắt thì lượng hàng được chuyển cho sàn và các người chơi bị lỗ. Đó là vấn đề của họ thôi, có chạy có chịu. Tiếp theo nữa là ta thấy rằng trò chơi ở cái giai đoạn từ giai đoạn 5 trở đi thì chỉ còn lại sàn nắm giữ 50% và nhà tạo lập nắm giữ 50%. Lúc này bắt buộc nếu nhà tạo lập họ có nhiều tiền, có mối quan hệ hoặc là có cái tiềm lực thì họ có thể đẩy giá nó lên, nhưng mà thường điều này nó ít. Thì một số cái đồng coin nó không đạt được điều này thì nó lại phải cần đến sàn, thì nó chấp nhận là tiếp tục bán cho sàn thêm một nửa lượng hàng đang có, tức là nó đang có 50% thì lúc này nó bán cho sàn là thêm 25% nữa.
Điều này vô tình tạo cho sàn một cái lượng hàng là khoảng 75%, đang chiếm 75% tổng lượng hàng, và nhà tạo lập thì là khoảng 25%. Còn cái số lượng mà nhỏ lẻ nắm bên kia thì chút như là muối bỏ biển, không đáng kể mà. Đấy, thì cái giai đoạn thứ 6 là ta thấy là sàn sẽ nắm giữ 75%. Khi nào sàn sẽ nắm giữ được 75%? Với hai điều kiện: một là sàn sẽ mua được một cái lượng coin giá rẻ từ Sanh gọi là từ nhà tạo lập, bởi vì lúc này khi mà coin rẻ thì nhà tạo lập bắt buộc phải bán rẻ. Và thứ hai là khi mà thị trường nó giảm rất sâu á, thì những cái holder và trader đang nắm giữ bắt buộc cũng phải xả ra, chứ họ không thể nào giữ chờ về chết được, đúng không? Chờ không về không được, nên họ phải bán ra. Thì bán ra bán cho ai? Phải bán ngược cho sàn. Nên khi mà hai anh này bán hết cho sàn rồi thì sàn phải là nắm giữ 75% không? Nên khi sàn nắm giữ 75% thì nó có quyền để tác động đến giá tăng lên. Khi thị trường chỉ có một ít lượng hàng lèo tèo được cung ứng ra ngoài thì tạo ra cái hệ lụy là chỉ có một chút thôi, thì sàn sẽ dùng cái lượng tiền mặt để mua ở trên thị trường tự do. Ta hiểu là sàn sẽ nắm giữ 75% đó và không mua bán gì cả, giữ im ha. Sau đó trên thị trường chỉ còn lại 1-2% nhỏ nhỏ mà các holder nắm giữ còn chút xíu á, thì bắt đầu nó mới mua ở trên 1-2% đó. Chỉ có 1-2% trên thị trường mà được lưu thông bởi các trader và holder thôi, thì nó bắt đầu là nó mua, nó bỏ một cái lượng tiền vừa phải nhưng mua một cái lượng hàng quá nhỏ, như vậy dẫn ra là cái nguồn hàng nó bị khan hiếm. Các anh chị nào mà từng nhớ là cái giá khẩu trang của Việt Nam mình thời Covid, đúng không? Cái khẩu trang đi có 1.000 đồng thôi, mà khi Covid nó đến người ta bán một cái khẩu trang một cái khẩu trang nó lên tới 10.000, và một bịch khẩu trang thì nó bằng một cái thùng bia. Vậy thì làm thế nào để một bịch khẩu trang nó bằng cái thùng bia? Là bởi vì cái lượng người ta ôm cái lượng khẩu trang nó quá nhiều, mà cái ngoài tiệm thuốc thì lại quá ít, thành ra là khi có một cái nhu cầu lớn, một cái nhu cầu bình thường thôi, thì giá nó đã bị đẩy lên rất là nhiều lần. Không, nên cái câu chuyện là cái bịch khẩu trang ở thời điểm Covid nó sẽ giúp bạn hiểu là tại sao những cái tổ chức họ lại có thể là tạo cho giá nó tăng hàng chục lần như vậy ha. Rồi khi mà cái lượng hàng đi thị trường rất ít này, mình bỏ một lượng tiền vừa là giá nó tăng lên hàng chục lần. Khi giá nó tăng lên như vậy thì chỉ cần là gì, mình nắm 75% nhưng mình đừng có bán, mình cứ giữ im đó thôi. Và cái thằng kia nó cũng đừng có bán, hai thằng có thỏa thuận nhau để đừng có bán, để tiếp tục đẩy giá lên. Thì khi mà mình đẩy giá lên hàng chục lần rồi thì mình thấy thanh khoản nó lớn như vậy và đám đông có nhu cầu mua rất là dồi dào, bắt đầu lúc này mình xả ra. Thì khi xả ra thì bạn thấy rằng là đặc thù của những cái đồng coin meme nha, mình nói là đồng coin meme, thì mỗi lần nó xả thì nó rớt đâu đó phải từ 60-80%, thậm chí là rớt xuống còn âm luôn. Vậy nguyên nhân tại sao rớt xuống là âm? Thì ta hình dung nếu với cách chơi bình thường, đã so sánh là hai cách chơi ha. Cách chơi bình thường là một người họ mua cổ phiếu này, ví dụ mua cổ phiếu hay là mua coin bình thường đi, các dự án bình thường ha, thì đa số đám đông sẽ nắm giữ là từ 50-75% cái tổng lượng coin. Nhưng trong trường hợp là tổ chức họ muốn bán ra, thì tổ chức sàn họ muốn bán ra thì họ chỉ giữ 25%. Thì ta hình dung là nếu mà 25% đó mà bán ra cho đám đông và đám đông nắm giữ 75%, thì giá của một cái tài sản nó chỉ giảm được 1/3 thôi. Nó giảm 1/3 tức là giảm không quá nhiều. Nhưng ngược lại, nếu một cái đồng coin hoặc một cái tài sản được bơm thổi như trường hợp mà Sanh vừa kể cho bạn nãy giờ thì nếu mà họ tổ chức và sàn nắm giữ 75% và đám đông chỉ nắm giữ 25% hoặc không nắm giữ phần nào cả, hoặc nắm giữ rất ít, thì chỉ cần một cái lệnh bán vừa của họ thôi là giá đã giảm rất là sâu. Và nếu mà họ bán tất cả các hàng của họ, khoảng 75% lượng hàng họ bán ra hết luôn thì có phải rằng là chỉ có một cái lượng nhỏ cho đến là tối đa là lên đến 25% được đám đông nắm giữ. Thì khi sàn và các tổ chức họ bán ra 75% thì giá nó phải giảm rất sâu, và thậm chí là giảm lũng đáy, đúng không? Bạn không tin bạn cứ nhìn vào lịch sử đi, vào những cái đồng coin. Bạn nào mà chơi coin bạn có thể comment là video này của Sanh có đúng không nha. Bạn hãy comment đi, Tiên Sanh nói đúng hay sai, comment dùm Sanh ha, để bạn thấy những gì Sanh nói là tại sao những cái đồng coin lúc ban đầu tăng lên cái vọt lên 1-2 ngày xong nó rớt xuống rất sâu, đúng không? Rớt lũng đáy luôn, đúng không? Thì nguyên nhân tại vì sao? Và sau này khi nó tăng lên hàng chục lần rồi nó rớt xuống lại một cái thì nó rớt về gần tới đáy luôn, đúng không ạ? Rớt về đâu đó là phải 80-90% luôn. Và nguyên nhân tại vì sao? Bởi vì nó có lý do cả. Ai đang nắm giữ nhiều nhất là nó xả ra một cái là giá đó nó đau cực kỳ sâu luôn. Như Sanh hồi trước nhìn vào con Polkadot đó, là mình nhìn vào cái thằng leader và thằng sàn, mà hai thằng nó xả ra, trời ơi, nó xả rồi nó giảm te le từ 50 đô rớt xuống còn có 5 đô là bạn hiểu đấy. Rất nhiều đồng coin khác. Và bây giờ mình mới quanh trở lại câu chuyện của Bắc Phạm Nhật Vượng. Thì câu chuyện là tại sao cái cổ phiếu của Bắc Phạm Nhật Vượng thì mà nó tăng lên là từ có khoảng đâu đó
dăm 3 đô ha, nó tăng lên là hơn trăm đô, đã rớt xuống lại bây giờ còn có khoảng 3-4 đô. Thì tại vì sao là như vậy? Thì cũng vì là lúc niêm yết lên sàn Nasdaq là do bác không phải là có công ty sẵn VinFast để mà niêm yết lên Nasdaq, mà bác sẽ mua lại một cái công ty, mình gọi là công ty ma đi, mình gọi công ty ma, công ty danh nghĩa đó. Công ty đó là người ta không có hoạt động kinh doanh gì cả, mà họ chỉ đơn giản là tạo ra một công ty, công ty hoạt động gọi là cho có cầm chừng ha, rồi niêm yết lên sàn, rồi bán lại cái vỏ đó, bán lại cái vỏ cho Nasdaq, cho VinFast, và VinFast thì dùng cái vỏ đó để lên sàn Nasdaq, chỉ đơn giản là vậy thôi. Nên là khi mà lên sàn như vậy thì hầu như cái lượng cổ phiếu lúc ban đầu là VinFast với sàn nắm giữ 75-80% hết rồi, chỉ có một cái lượng nhỏ thôi là được các nhà đầu tư và được các nhà giao dịch họ mua và họ sở hữu. Thì với cái lượng nhỏ như vậy thì người ta sẽ có những cái gọi là cái người ta làm thị trường của họ, những cái chuyên môn thị trường của họ, thì họ sẽ mua lại cái lượng hàng đó từ các nhà đầu tư và các trader nhỏ lẻ ở trên thị trường mua lại. Thì ai là người mua? Là sàn là người mua, họ chủ động họ mua lại để họ kích cái giá lên. Khi mua lại trên thị trường Xanh gọi ở đây là order market, tức là các thị trường được đặt lệnh tự do đó, free order market, tức các thị trường được đặt lệnh tự do. Thì lúc này các sàn, các tổ chức họ mua lại từ thị trường tự do đó của các trader, của các holder, của các nhà đầu tư, của các nhà giao dịch, họ mua lại thì làm cho giá nó tăng lên hàng chục lần. Khi nó tăng lên hàng chục lần thì lúc này là thấy cái thanh khoản là nhiều người muốn nhảy vô rồi, rất là nhiều thành phần thấy giá tăng, FOMO nhảy vô ha, rất là nhiều đám đông FOMO nhảy vô, thì lúc đó nhà tạo lập của sàn tranh thủ nó xả ra, nó hút được mớ tiền. Vậy theo các bạn là cái quả của VinFast, Xanh không nói đâu xa, chỉ cần nhìn một quả của VinFast thôi thì các bạn có thấy ai là vịt ai là trứng, đúng không? Và bác làm cái quả đó là bác hút được một mớ bạc từ các cái chuyên môn của thị trường. Xanh gọi là có một cái thuật ngữ mà Xanh quay mất rồi, nhưng ở đây Xanh gọi là kiểu như là họ đi làm thị trường các bạn, họ có cách để họ làm, và làm thì một cổ phiếu tăng giá hàng chục lần mà rất là vô lý. Không có cái khái niệm mà cái cổ phiếu của Việt Nam mình mà cao hơn cổ phiếu của những cái công ty xe điện của Trung Quốc mà nó đã tạo ra hàng chục năm rồi, như là BYD, hay là nó còn có cái định giá ngang ngửa với Tesla, đúng không? Tesla thì cổ phiếu nó tới vài trăm, nhưng mà ông này cũng lên cả trăm thì cũng không khác Tesla lắm. Thế thì Việt Nam mình tạo đến cái vô lý, thì để có được cái vô lý đó phải có cái chuyên môn trình độ để làm thị trường thì mới làm cho giá nó tăng được hàng chục lần như vậy. Thì qua các câu chuyện của Xanh đang kể cho bạn là ta có 7 giai đoạn để tạo ra một cái tài sản tăng giá hàng chục lần. 7 giai đoạn cần phải làm nếu ta là sàn hoặc ta là nhà tạo lập. Thì trong cái video này Xanh không muốn là nói quá chi tiết, bởi vì Xanh đang quay bằng điện thoại và cái môi trường quay nó không tốt, nhưng Xanh đang cố gắng là truyền tải đến cho bạn ha. Và nếu bạn nào muốn biết thì Xanh sẽ có thể gửi cho bạn cái file tài liệu riêng tư, nhưng điều đó thì Xanh sẽ cân nhắc, không, cái này nó không phù hợp với tất cả mọi người và không phù hợp cho đám đông. Thì thôi mình cố gắng mình chia sẻ, cho anh chị nào hiểu được cái phần nào thì có thể comment là tôi thấy những cái video của Tiên Xanh chia sẻ rất là thú vị và tôi thích những video này, anh chị có thể comment. Nếu anh chị nào comment thì Xanh sẽ gửi cho anh chị các quy trình này. Rồi, Tiên Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại mọi người ha. Nếu bạn thấy những chia sẻ của Xanh là hay và hữu ích, hãy ủng hộ Xanh ra thêm những video mới bằng một nút like và subscribe của kênh YouTube. Nhấn vào nút hình quả chuông bên cạnh để mỗi khi Xanh ra những video mới thì bạn sẽ là người đầu tiên nhận được thông báo. Tiên Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.